Chào các bạn. Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Nhịp sống nước Nga DT. Chúc các bạn một ngày vui vẻ. Các bạn thân mến, có lẽ nhiều người băn khoăn là người Việt đang sinh sống ở Liên bang Nga thì việc khám chữa bệnh và sinh con đẻ cái như thế nào? Có gặp khó khăn gì không? Và những đứa trẻ đó lớn lên ở Nga thế nào? Trong video này, chúng tôi xin giải đáp một phần câu hỏi đó. Hôm nay, gia đình người bạn tôi cũng đi đón một em bé mới sinh ở bệnh viện này. Cũng hoa và bóng bay, còn các bạn nhỏ thì đang tranh thủ chơi trên điện thoại, người lớn thì đang hồi hộp. Các bạn đang nhìn trên màn hình, đây là cửa gửi đồ cá nhân cho các sản phụ. Tại đây có 1 đến 2 nhân viên trực tiếp nhận đồ, sau đó trực tiếp mang vào cho từng sản phụ. Các bà mẹ công dân Việt Nam ở Nga khi mang thai đều được khám thai định kỳ và được cấp giấy theo dõi thai kỳ. Nếu trong quá trình thai kỳ có tai biến hoặc bị bệnh cần nằm viện thì cũng đều được miễn phí hoàn toàn. Khi đến ngày sinh, các bà mẹ gọi xe cứu thương, nhân viên y tế đến khám và sẽ quyết định đưa bạn đến viện phụ sản nào đó còn trống giường. Bạn cũng có thể tự đến bệnh viện phụ sản mà bạn đã định trước. Đến bệnh viện, chỉ có sản phụ, người nhà không được phép vào thăm cũng như chăm sóc. Sau khi sinh, khi bà mẹ sức khỏe đã ổn, nhân viên y tế sẽ bế em bé đến để bà mẹ cho con bú, sau đó lại đưa về phòng riêng của bé. Các bà mẹ ăn uống theo chế độ chung của bệnh viện. Cũng giống như ở Việt Nam, nếu đẻ thường thì sau 3 ngày bạn có thể ra viện. Đến lúc này, người nhà mới được phép vào viện để đón mẹ và bé về. Như các bạn đang thấy, hôm nay tại bệnh viện này có rất đông sản phụ ra viện nên người nhà đi đón rất đông. Gia đình nào đông người thì có hàng chục người, nhưng gia đình nào cũng đều mang hoa, bóng bay và không thể thiếu đó là chụp ảnh. Tất nhiên, trong bệnh viện cũng có dịch vụ chụp ảnh và bạn phải trả tiền cho dịch vụ này. Các bạn thấy trên màn ảnh là gia đình người Nga vừa đón em bé ra, sau khi chụp ảnh xong họ mới ra về. Người Nga họ cũng rất trân quý, đón em bé mới ra đời nên có gia đình rất đông người đến đón. Gia đình bạn tôi thì đang chờ đến lượt. Đây rồi, nhân viên đã thông báo đến lượt rồi, chúng ta cùng vào thôi. Đây là bà mẹ ra trước, một nhân viên y tế bế bé, còn một nhân viên khác đẩy đồ dùng cá nhân của bà mẹ ra sau. Các bạn cảm giác thế nào ạ? Cô y tá trao cháu bé tận tay cho ông bố và nói lời chúc mừng. Rất tuyệt vời vì sự tận tình của nhân viên y tế. Họ chăm sóc và chu đáo đến những tình tiết tưởng như nhỏ nhất, nhưng đó là thể hiện cái tâm, cái tình cảm lớn nhất khi đón một đứa trẻ mới ra đời. Đây là không gian mà bệnh viện dành riêng cho các gia đình đến đón bé để tặng hoa, chúc mừng các bà mẹ, em bé cũng như tặng hoa cho y bác sĩ ở đây. Một không gian được trang trí rất đẹp, trang nhã để các gia đình chụp ảnh, lưu lại những khoảnh khắc đáng nhớ. Trên phông còn có cả các câu chúc mừng bằng tiếng Nga. Hiện nay trên nước Nga, theo thống kê chưa đầy đủ, có khoảng 40.000 người Việt Nam đang sinh sống, làm việc, học tập. Con số này hiện có thể đã giảm đi rất nhiều do ảnh hưởng của dịch Covid-19. Cũng như tất cả những người nước ngoài khác đang sống trên đất Nga đều được đối xử bình đẳng như nhau trong cuộc sống, như được quyền làm việc, quyền học tập và đặc biệt là khám chữa bệnh. Tất cả các trường hợp cấp cứu khi gọi xe cứu thương đều được phục vụ tận tình chu đáo như người Nga và đặc biệt không hề có gợi ý hoặc thái độ gây khó khăn để nhận phong bì. Tất nhiên cũng có một số trường hợp người Việt mình vẫn chủ động đưa phong bì để giải quyết công việc theo ý muốn của mình, nhưng không nhiều. Tất cả các trường hợp cấp cứu bất kể gọi xe cứu thương hay tự đến bệnh viện, trường hợp đặc biệt có thể gọi trực thăng cấp cứu thì đều miễn phí hoàn toàn tiền xe và tiền khám điều trị. Tất nhiên, với các trường hợp khám chữa bệnh thông thường bạn cần mua bảo hiểm y tế và thẻ bảo hiểm y tế này có giá trị trên toàn Nga. Trường hợp không có thẻ bảo hiểm y tế, bạn phải thanh toán viện phí và tiền khám chữa bệnh theo quy định chung của nhà nước Nga, không phân biệt công dân Nga hay người nước ngoài. Tiếp theo đây là phòng chụp ảnh thứ hai dành cho gia đình các em bé mới sinh.
Vậy có bạn thắc mắc, nếu không biết tiếng Nga thì làm thế nào? Các y bác sĩ ở Nga dù có bận rộn đến mấy, cũng luôn lắng nghe ý kiến của bệnh nhân và giải thích cho bệnh nhân, cho đến khi bệnh nhân có còn hỏi gì nữa. Nếu bạn không biết tiếng Nga, bạn có thể gọi điện cho bạn bè, người thân biết tiếng Nga để nói chuyện với y bác sĩ. Chỉ đơn giản vậy thôi, còn trong quá trình nằm viện, y bác sĩ họ cứ thế thực hiện liệu trình điều trị cho đến khi khỏi bệnh. Còn ăn uống thì thế nào? Trong bệnh viện bạn được cung cấp bữa ăn sáng nhẹ nhàng, cung cấp đồ ăn nóng vào bữa trưa và bữa tối. Đồ ăn là các món ăn của Nga, có súp, bánh mì, thịt viên, sữa, đồ uống vân vân. Nói chung là rất nhiều, nếu bạn chịu khó ăn hết thì bảo đảm lên cân ầm ầm. Người nhà có được phép mang đồ ăn vào không? Người nhà được phép mang đồ ăn vào viện, nhưng không được mang vào các loại đồ ăn đã nấu chín, các loại thực phẩm gần hết hạn vân vân, và nhân viên phòng tiếp đón sẽ kiểm tra kỹ từng loại thực phẩm mang vào. Khi tiếp tế đồ ăn cho bệnh nhân, bạn không được trực tiếp mang vào, mà nhân viên phòng tiếp đón sẽ trực tiếp mang vào cho bệnh nhân, còn bạn thì ra về. Cũng có một số ít bệnh viện cho phép bạn mang cơm, tức đồ ăn Việt Nam vào cho bệnh nhân, nhưng phải được phép của bác sĩ điều trị. Người nhà có được phép chăm sóc hoặc vào thăm không? Tất cả các bệnh viện của Nga không yêu cầu người nhà vào chăm sóc, trừ một số trường hợp đặc biệt. Vào thăm bệnh nhân thì được phép, nhưng theo quy định của từng bệnh viện, vào những khung giờ nhất định. Sau khi đã chụp ảnh, nhận giấy chứng sinh, giấy ra viện thì mọi người ra về. Tất nhiên tại nhà, người Việt mình ở Nga cũng đều thực hiện các thủ tục giống như ở Việt Nam, như tổ chức đầy tháng, thôi nôi vân vân. Có một điều cũng nên nói qua một chút, đó là các bà mẹ người Nga khi sinh con thì được hưởng chế độ ưu đãi rất lớn. Khi sinh em bé đầu tiên được nhận 500.000 rúp tương đương gần 160 triệu đồng, sinh con thứ hai được nhận khoảng 180 triệu đồng. Khi sinh nhiều con thì còn được hưởng nhiều hơn, có vua đình đông con còn được cấp nhà. Các cháu độ tuổi mẫu giáo thì đi học miễn phí, được ăn uống 3 hoặc 4 bữa tại trường cũng miễn phí. Các em học sinh cấp từ lớp 1 đến lớp 4, mỗi tháng được nhận 1,5 triệu đồng bằng tiền mặt vào tài khoản của bố, mẹ. Được ăn một bữa ăn miễn phí tại trường. Tôi sẽ có video riêng giới thiệu với các bạn. Các bạn thân mến, chúng tôi xin khép lại video tại đây. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Xin hãy ấn like, ấn chuông, ấn đăng ký để xem được các video mới nhất. Xin trân trọng cảm ơn.